Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hân Sờ Vixi. Và đây là một cái video là giới thiệu những cái mẫu Vixi đã vào tới Sài Gòn. Cái này là kho ở Sài Gòn, nó rất là bừa nha. Chưa sắp xếp được nên là đó là lý do vì sao mà shop không có đợi cho các bạn đến kho hàng, đợi các bạn mua hàng. Chúng ta có thể mua online trực tiếp trong shop, bởi vì tủ kệ rồi là shop chưa ship lên hết đấy. Rồi, đây là những cái mẫu về này. Đó, đợt này thì về combo Nhật này, Vixi túi lưới cũng vào trong này, những cái bánh này cũng vào trong này này. Đó, combo Nhật này các bạn thấy, combo Nhật đợt này về nó chất lượng hơn đợt trước. Thì shop có phối combo Nhật là 10, 20 và 30 cho các bạn. Những cái combo 10 nó lạc đi đâu rồi? Shop có phối sẵn mà nó lạc đi đâu? Đó, ở đây là những cái donut về này, rồi ngựa này nha. Đó, các bạn thấy ngựa không? Thì các bạn hãy xem báo giá ở bên kênh Kim Ngân Official thì nó sẽ rõ và sắc nét hơn nha. Ở bên này thì book Vixi rất là nhiều, sổ Vixi kia này nha các bạn. Đó, rồi đây là những cái mẫu thức ăn. Những mẫu thức ăn đợt này về shop cảm thấy nó chất lượng hơn đợt trước, bởi vì đợt trước nó nhiều mẫu cứng lắm, đợt này thì số lượng mẫu cứng nó ít hơn. Đó, rồi tiếp theo là bánh kem. Là bánh kem shop về lại là 4 màu: đỏ này, vàng, hồng. Cái bánh kem này chất nó cực kỳ ok luôn. Các bạn có thể xem báo giá ở bên kênh mới nha, bởi vì shop ở trong Sài Gòn thì không có bán ở Bình Định được, nên là các bạn mua ở kênh Shopee mới giúp shop nha. Đó, thì mẫu nào chúng ta chưa có thì chúng ta mua ủng hộ shop, chúng ta đợi hàng nó về Vixi shop rồi nó về nữa thì nó sẽ đủ đa dạng hơn. Rồi cái kem này thì chất của nó chỉ mềm thôi, kem sứa nha các bạn. Đây, đó, những cái Vixi túi lưới này, Vixi thức ăn nhanh này nha. Đây là cái combo 10 cái shop phối. Thì trong combo 10 cái thì có giá là 120.000, sẽ có một em hải cẩu và một cây kem là cố định. Còn những mẫu này thì shop sẽ lấy ngẫu nhiên ở trong cái combo. Nhưng mà theo shop 120.000 như thế này, các bạn mua mà các bạn là biết sử dụng cái mã Hòn Xu thì nó rất là rẻ. Bởi vì 120.000 như thế này thì shop đóng cho Shopee hết 15.000 rồi. Là bán các bạn cái em này cũng chưa tới 10.000 một em. Đó, khi các bạn mua bên Shopee thì các bạn được kèm bao bì cho những cái combo như thế này nha. Thì khi mua combo thì nó sẽ có một chút khuyến điểm, nó có như thế này, có thể nó sẽ bị dính màu, hoặc là bẩn nhẹ, hoặc là có cái không. Nhưng mà đợt này nó chất lượng hơn đợt trước. Đợt trước nó bẩn nhiều gơ lắm, đợt này thì nó ít bẩn hơn. Và nó có những cái mẫu bánh này nha, đúng là chất chính hãng luôn, nó mềm mà cái nó nét cực kỳ luôn nha. Đó, shop rất thích cái này nên là đang gom tiền để đặt thêm á, bởi vì đợt combo này shop thấy quá đẹp. Đó, rồi tiếp theo là những cái thú ú này, thú ú mini cũng có trong này, chất Indo. Đó, những thú ú chất Indo cũng có trong này. Mẫu thức ăn gấu này shop cũng đưa vào. Đây là cái combo Nhật này. Đó, các bạn thấy đợt này nó chất lượng không? Đó, những cái bánh nó mới lạ nhưng mà nó không có nhiều em chậm tăng nhiều nữa. Rồi hải cẩu thì shop cũng về, shop đặt màu trắng mà không hiểu sao họ giao nhầm cho shop là màu hồng và màu vàng. Đây, đó, bởi vì thấy nhiều bạn thích cái màu trắng đó. Rồi donut này nè nha. Này các bạn thấy đu đủ shop về nhiều không? Đu đủ phải về số lượng như thế này mới có thể bán cho các bạn với giá 200.000. Còn nếu như mua lẻ tẻ thì phải bán 250. Shop về nhiều để phục vụ cho các bạn. Thì shop có hai màu, là một cái màu vàng và một cái màu xanh. Các bạn nhìn nó láng, nó không có bị nứt da gì hết nha. Này shop mua hàng mới ấy. Nhưng mà trong quá trình vận chuyển nó có lỗi nhẹ thì các bạn cũng thông cảm. Cái em này đợt trước các bạn mua ấy, thời trước ấy, cách đây còn mấy tháng ấy, là cái em này phải là 300 mấy, 350 mà cũng không có hàng để mua luôn á các bạn. Rồi tiếp theo là donut này. Đây là những cái mẫu Vixi Nhật này. Đó. Rồi, đây là cái chất những cái Vixi Nhật shop đưa vô. Ngày mai ông xã của shop sẽ đem vào cái phần đầu vịt đấy. Đầu vịt shop thấy các bạn rất là thích. Thì shop về số lượng rất là nhiều, nhưng mà nó lại về gửi nhầm về Bình Định đấy. Nên là ngày mai, đây, ở đây có kem thú nữa đây nha. Ngày mai nó sẽ về. Ngày mai nó sẽ ông xã sẽ đem vô nhiều để cho các bạn mua cái em đầu vịt đó. Đầu vịt thì có hai loại, shop nói rõ. Cái đầu vịt shop bán với giá 25.000 nó to hơn cái này nha. Nó to hình như gấp đôi cái này. Và chất của nó rất là chậm tan. Nó là hàng loại 1 á, chất chậm tan y như cái hàng chính hãng luôn. Các bạn thử mua về cảm nhận bóp thử. Nên là giá nó mới cao. Em này thì bình thường shop chỉ bán có 12.000 thôi nha các bạn. Ở đây shop bán những cái cuộn keo Versatep này, Versatep đúng không? Rồi sổ Vixi này nha. Rồi những cái tập sách để cho các bạn đi học, những cái túi sách nhỏ, túi sách to gì cũng có hết. Phía dưới này là những cái sticker dài. Đó, đây là những cái mẫu shop bán trong Sài Gòn. Đây là búp bê thì cũng có luôn. Rồi hình dáng sticker này, bạn thấy không? Đó, rất là nhiều hình dáng sticker.
Shop sẽ chụp từng mẫu và sau đó phân loại lên, các bạn thấy không? Nhiều này không mà đã là 20 mấy triệu ấy. Hình dáng này không nè. Đó. Rồi bút Vixi thì nó lại nằm ở bên thùng bên này. Đây là những cái phụ kiện bút bê này. Bút Vixi nó nằm dưới này và bút thường nó cũng nằm dưới này. Đó, bút cừu, bút đồ rất là nhiều. 2 thùng bút ở phía dưới này nữa. Thì shop sẽ up nha. Rồi, tiếp theo là những cái mẫu gôm. Gôm rất là dễ thương đúng không? Đó, gôm xinh lắm. Cái gôm này là, nhìn cái gôm này là thiệt có chứ. Đó, các bạn thấy gôm không? Đa dạng mẫu mã. Hình như cái này nó có 2 set khác nhau. Một set chụp bánh nữa này. Đó. Rồi tiếp theo là những cái tập sticker. Đây rất là nhiều. Đó các bạn thấy không? Đây đây. Đây đó. Phía trong nữa nha. Rồi ở phía dưới, cái tầng dưới cũng có luôn. Cái này về hơn 100 cái hộp sticker này. Rất là nhiều mẫu luôn. Cái này vừa bán và vừa tặng cho các bạn luôn. Sẽ làm phần và tặng kèm trong những cái video gói hàng cho các bạn. Và cái này shop cũng bán nha. Bán theo từng miếng. Một miếng là 1.000. Rồi bán 2 set 20 miếng cũng có, 25 miếng cũng có. Và bán nguyên một hộp như thế này cũng có. Các bạn có thể mua về rồi tặng qua. Rồi cái mẫu vòng á, vòng thôi shop sẽ làm rõ hơn ở cái phần báo giá bên kênh Kim Ngân Official nha. Còn này là tổng kho mới về nó ngạt. Nó ngạt không có chỗ thở. Ở phía dưới là tủ kệ rồi bút viết là ở dưới tầng dưới là nằm chỉ còn chưa một chỗ rồi nằm thôi. Nên là các bạn thông cảm và chờ đợi. Thì shop cũng có đăng một số mẫu trên Shopee rồi. Chúng ta mua mini không với lại những cái chất Indo, chất Vixi Nhật ấy, thì chúng ta có thể lên Shopee để mua ủng hộ giúp shop, để shop có tiền còn ở trong này được ít hôm nữa nha các bạn. Rồi video của shop đến đây là hết rồi. Nếu như các bạn muốn mua hàng, các bạn vào kênh Kim Ngân Official, shop đã có giới thiệu trong những cái video. Sau đó trên đó nó sẽ có cái đường link Shopee ở trong Sài Gòn, thì các bạn mua ở bên kho Sài Gòn giúp shop nha. Bây giờ xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye tất cả các bạn. Bye bye.